Cảm ơn bạn đã ghé thăm kênh. Đừng quên nhấn subscribe để không bỏ lỡ bất kỳ khoảnh khắc nào bạn nhé. Tôi là một người sở hữu siêu năng lực cấp CC. Anh ấy là trưởng thôn AC huấn luyện khẩn cấp. Mỗi ngày tan làm tôi đều chui vào khoang game để chơi. Mỗi lần anh ấy về thôn đều nằm vào trong quan tài. Lật xe cũng không sao. Người trong thành phố này ai cũng là nhân tài. Tôi đều rất thích. Toàn bộ nhân của khu 11 đều tồn tại để quan trắc trưởng thôn. Trưởng thôn có nhận thức độc đáo về sự vật. Đang trong trạng thái tự che giấu bản thân, vạch trần sự thật có thể khiến trưởng thôn bị kích động, gây ra hậu của tai họa đáng sợ. Sao quần còn chưa cởi? Tôi có thể đổi sang bác sĩ khác được không? Không được, hôm nay là ngày quốc tế phụ nữ. Bác sĩ nữ đều nghỉ rồi. Nhanh lên, phía sau còn nhiều người đang đợi. Anh có thể quay mặt lại được không? Tôi quay mặt rồi thì sao khám cho anh được? Nếu anh thấy khó chịu thì sang phòng bên cạnh. Đúng, bên đó không có ai. Không, vẫn là để anh khám đi. Tôi còn chưa từng yêu ai, chưa có kinh nghiệm gì cả. Có hơi căng thẳng. Thả lỏng đi, chúng tôi là bác sĩ chuyên nghiệp. Sẽ không ảnh hưởng gì đến anh về sau đâu. 20 phút sau. Dựa theo mô tả trước của anh, có lẽ là do anh đến hồ bơi có điều kiện vệ sinh không đạt, lại không mặc quần bơi phù hợp gây ra. Chú ý ăn uống thanh đạm, giữ vệ sinh cá nhân, đừng mặc quần quá chặt hay đồ lót kém chất lượng. Dư thông thoáng khi đến cảm ơn bác sĩ. Dư thông thoáng kiểu gì đây? Xấu hổ quá đi. Hỏi sao đây, bệnh nhân của Phượng Tổng đã là 6 giờ rồi. Cố Khanh thay đồ xong thì chuẩn bị về nhà. Lãnh đạo, tôi đi đây nhé. Tôi còn một cuộc họp. Cô cứ đi trước đi. Góc hẻm quanh cổng bệnh viện là nơi các bác bán rau. Ông ơi, hôm nay rau xanh bán bao nhiêu vậy? Như mọi khi thôi. 100 một cân, mua ít mang về đi đến đắt quá trời ơi. Sau khi dị vật giáng lâm, giá cả toàn cầu tăng vào cực nhanh. Nhưng lương của tôi thì chẳng tăng tí nào. 100 thì tôi mua không nổi, may mà tôi chỉ hỏi giá thôi. Vốn gì cũng không cần ăn uống nhiều, chỉ nếm thử hương vị thôi, cũng chẳng thấy đói. Ruộng đất trong thôn nhiều như vậy, có vẻ phải phát huy vai trò trưởng thôn rồi. Dẫn dắt dân làng trong thời đại sương mù, bước lên con đường làm giàu. Trồng rau có thể là lựa chọn tốt. Thôn Bích Ngọc, điểm cuối của tuyến xe buýt từ 104 chính là thôn Bích Ngọc. Tan làm về cũng rất tiện. Chỉ mất 10 phút là về tới thôn. Đây cũng là điểm khiến anh ấy hài lòng về thành phố này. Tiện lợi như vậy, sao người trong thành phố không đến thôn chơi nhỉ? Sự phát triển của thôn chỉ dựa vào dân làng thì quá lạc hậu. Phải phát triển thêm ngành du lịch. Đừng dọa người ở cổng thôn. Nhị đàn ngốc kia leo lên cây trốn, không cho ai thấy. Nhị đàn cũng không đến mức quá ngốc. Tên dân làng này vẫn còn cứu được. Không thể bỏ mặc đến nhà của Cố Khanh rất đơn giản. Chỉ có vài món đồ đạc đơn sơ. Còn có một khoang game ở góc phòng. Là kỷ vật duy nhất bố mẹ để lại cho anh. Bình thường Cố Khanh rất tiết kiệm, cũng không chơi trò gì khác. Hơn nữa chức năng của khoang này rất tiên tiến, có thể chơi tựa game ảo hot nhất. Trước thời đại sương mù, Cố Khanh nằm vào khoang game. Kích hoạt thiết bị kết nối. Thời gian quay lại 20 phút trước. Lãnh đạo bệnh viện nhìn bóng lưng Cố Khanh rời xa. Tay trái vẫn sờ tai trái đến chú ý. Trưởng thôn đã tan làm và vừa ra khỏi cổng bệnh viện. Hiện đang trên đường tới thôn Bích Ngọc đến thôn trong lòng thành phố. Báo cáo Ngô viện trưởng. Trưởng thôn không mua rau. Bước tiếp theo là đến trạm xe buýt từ 104. Đã lên xe xong. Nhị đàn ngốc đu đưa xích đu dưới cây lớn ở đầu thôn. Rõ ràng là chẳng biết mình đã chi ét bao nhiêu ngày rồi. Thi thể. Nhị đàn chỉ là góc nhìn của Cố Khanh. Đây mới là cảnh thực sự. Trưởng thôn có nhận thức độc đáo về sự vật. Đây là kết luận quan trắc lâu dài. Hình ảnh chuyển đến nhà Cố Khanh. Cố Khanh thành thạo nằm vào trong quan tài và tự đậy nắp lại. Đối với trạm quan trắc cạnh tranh mà nói, mọi chuyện xảy ra tại thôn Bình Nhất đều rất bình thường. Dù sao thế giới này đã không còn bình thường nữa. Sương mù giáng lâm đã 50 năm. Bây giờ là thời đại sương mù. Hầu hết nơi trên thế giới bị sương mù bao phủ. Sương mù một khi xuất hiện, đồng nghĩa với sự quái dị, khác thường và điên loạn. Ô nhiễm đáng sợ và hủy diệt những sinh vật mạnh mẽ săn hút linh thể trong vùng xương, được gọi là khu thường. Đó là khu vực người bình thường không thể đặt chân. Mà đa số loài người chẳng phải đều bình thường sao? Trấn trưởng, ông nói vị trưởng thôn này thật sự là chìa khóa để chúng ta đột phá quái danh sao? Không phải là tới rồi đâu, mà đã đến nửa năm rồi. Nhớ kỹ, thăng cấp không được chạm vào tùy tiện. Đặc biệt là các dãy cấm kỵ. Nhưng đột phá của trưởng thôn không phải từ để anh tiện miệng nói. Làm tốt công việc của mình đi. Toàn bộ khu 11 xây dựng nơi trú ẩn. Tất cả nhân khu 11 đều tồn tại để quan trắc trưởng thôn.
Đương nhiên đối với Cố Khanh, anh chỉ là một trưởng thôn của khu 11 và là bác sĩ đang công tác tại bệnh viện Đại Hà. Còn khu 11 cũng là một thành phố rất tốt, nên sau giờ làm anh vẫn có tâm trạng chơi. Cố Khanh, hình chiếu của trung tâm điều khiển quan trắc vẫn là chiếc quan tài trong nhà Cố Khanh. Đó là ảnh của Cố Khanh bên trong quan tài, dùng công nghệ máy quét năng lượng không. Ao ảnh dần chuyển sang màu trắng. Lần này trưởng thôn sẽ vào quỷ vực nào đây? Một quỷ vực cấp C. Bên trong có một đội dị năng giả đang chạy trốn. Đội gồm 10 người, nhiệm vụ ban đầu của họ là thanh trừ nhân viên ông nhiễm, xua tan sương mù, nhưng lại gặp biến cố, chỉ còn 3 người sống sót. 2 nam một nữ tinh thần cực đoan, sụp đổ, 3 người nhìn nhau một cái, ăn ý rút ra mỗi người một khẩu súng khử tay, chĩa vào đầu đối phương. Ông nhiễm tinh thần ngày càng nghiêm trọng, chỉ còn chút lương khô này, không ai có cửa sống mà ra khỏi vùng quỷ một mình. Vậy nên trước khi bị ông nhiễm hoàn toàn, trước khi cơ thể phát bệnh, trước khi biến thành quái vật, hãy tự kết liễu, nhưng tự sát cần dũng khí. Vậy hãy cùng chi S đi, 3 người đều chọn cách này. Đây là điều họ đã bàn từ trước, giây phút cuối phải giúp đỡ lẫn nhau. Các người đang làm gì vậy? Đang tiến hành nghi lễ đặc biệt sao? Xin chào, tôi là tôi đây. Đồng tử của ba nghi quy tê đổi cực nhanh. Trong ngày đầu tiên gia nhập Lung Linh Hội, đầu tiên là phải tìm hiểu và ghi nhớ thông tin về một người. Người đó chính là trưởng thôn chuỗi cạnh tranh cấp EC. Điều đầu tiên trong cẩm nang cách ứng xử với trưởng thôn. Trưởng thôn chuỗi cạnh tranh EC, trưởng thôn. Trong danh tính quái danh là một game thủ, biệt danh ác nghiệp. Không phải là nghi lễ gì đâu, chúng tôi 3 người là game thủ mới chơi trò này. Khi đánh quái bị thương, vừa trùng với việc nhà có việc, chuẩn bị tự rút khỏi trò chơi. Đúng, rút ra đi đón con tan học. Đây là cấp bậc cao nhất của Linh Lung Hội. Có lẽ cũng là giới hạn của thế giới này. Dù có hy sinh, cũng phải ghi nhớ điều này. Gia đình và bạn bè tôi đều ở trong nơi trú ẩn. Hậu quả khi phạm cấm kỵ là không thể tưởng tượng. Tự rút ra là không được. Sao có thể bất kính với trò chơi như vậy? Chính vì có người như các bạn, một lời không vừa đã, tự rút ra giữa trận, mới khiến môi trường trò chơi ngày càng tệ. No Wonder trước đây lúc nào cũng khó gặp người khác, phong trào cũng bị các bạn hỏng hết. Chúng tôi cũng không muốn tự rút ra đâu, nhưng chúng tôi không thoát ra được. Đây đâu phải trò chơi gì. Đây là Nguyệt Quỷ. Các bạn sao vậy? Sao lại đang dịch ngôn ngữ? Mặt cũng không được tốt. Nhanh lấy một số vật phẩm hồi phục trong túi ra. Việc này tôi không thể bỏ qua. Chúng tôi không phải thiếu tinh thần hay tiền bạc, chỉ là chúng tôi hết đồ ăn rồi. Vật phẩm chữa trị cũng đã dùng hết. Không thoát ra được, đúng rồi. Chỉ còn một gói bánh nén cuối cùng. Chúng tôi đã chống cự ở đây 10 ngày rồi. Phó bản này khó quá. Có thể giúp chút được không? Cho ít đồ ăn. Hóa ra là không thể vượt qua. Dù sao cũng là tân thủ. Điều này bình thường thôi. Hiểu lầm rồi. Yên tâm, trò này vượt phó bản rất dễ. Quái gặp cũng rất yếu. Theo tôi, các bạn chắc chắn sẽ ổn. Trò này thật sự không khó. Có thể giả vờ thành cao thủ trước mấy tân thủ. Có đồ ăn đây. Các bạn ăn trước, phục hồi chút thể lực. Một lát nữa sẽ khởi hành. Thịt gà, quẩy và sữa. 3 người hình ảnh cô độc bắt đầu ăn ngấu nghiến. Ăn chậm thôi. Trong ba lô tôi còn đồ mà. Ôi đời này chưa từng ăn ngon đến thế. Hình như trưởng làng cũng không đáng sợ như tài liệu viết. Có lẽ thật sự có thể dẫn chúng tôi rời khỏi ngục quỷ. Nhiệm vụ của các bạn là gì? Dọn sạch và sống sót ra khỏi đây. Thanh Nông Quân liếc một cái thật sắc vào Ban Mộng. Tên thần kinh mới phản ứng lại. Vừa nãy suýt quên cách cư xử với trưởng làng. Sách hướng dẫn nói rằng có thể gây kích thích trưởng làng. Tuyệt đối không phá vỡ nhận thức độc đáo hiện có của trưởng làng. Bây giờ chúng ta đang trong trò chơi. Trong trò chơi. Sống sót và thoát ra khỏi rừng thép. Dù sao cũng là nhiệm vụ tân thủ, không thể quá khó. Đại lão dẫn dắt tân thủ, đại lão cứu mạng. Dẫn dắt tân thủ đi, buông tay ra. Quần tôi sắp bị các bạn kéo rách rồi. Đại lão giúp tân thủ đi mà. Được, tôi chịu không nổi cảnh phụ nữ khóc. Trong game, tân thủ ngốc nghếch là chuyện bình thường. Chỉ cần tận dụng hợp lý điểm này là có cơ hội sống sót rời khỏi ngục quỷ. Phải biết trước đây, sức phá hoại của trưởng làng đối với quỷ ngọc đáng sợ thế nào. Nghe nói rằng, riêng quỷ ngọc đã bị trưởng làng quét sạch mấy cái. Những nguồn quỷ mê khiến tổng bộ đau đầu. Ẩn giấu không chịu xuất hiện, nhưng trong nhận thức của trưởng làng, đó chẳng qua chỉ là vài phó bản trò chơi. Vậy chúng ta xuất phát thôi, giải quyết sớm một chút, còn phải thoát game về nghỉ. Ngày mai còn phải dậy sớm. Thanh Đồng Quân, Ban Mộng, Tạ Tử Nhiên đã hồi phục thể lực. Đối với năng giả cấp 0, phục hồi khá nhanh. Chỉ cần không chịu công kích chí mạng, rất khó gặp nguy hiểm tính mạng.
trừ khi bị ông nhiễm tinh thần nghiêm trọng. Trước đó cũng là vì tra tấn tinh thần mà tuyệt vọng. Đến rồi, cái gì đến rồi? Không nghe thấy vài âm thanh kỳ quái sao? Âm thanh này mang theo áp lực tinh thần rất mạnh. À, ý tôi là âm thanh này rất đáng sợ. Ảnh hưởng lớn đến tinh thần và tâm lý con người. Thường lúc như vậy, sẽ bất ngờ xuất hiện thứ gì đó. Chẳng phải đó là cách game thường vận hành sao? Cẩn thận một chút vẫn tốt hơn. Ồ, thì ra cậu đang nói nhạc nền à? Lần đầu chơi đúng là như thế, nghe âm thanh kiểu đó thì hơi căng thẳng cũng bình thường. Quen là được, không hổ là trưởng làng. Xem ra âm thanh không ảnh hưởng gì đến trưởng làng. Điều đáng sợ nhất của hủy dự chính là ông nhiễm tinh thần. Linh lung giả chịu đựng giỏi hơn người thường rất nhiều, nhưng một khi sụp đổ vẫn sẽ biến dị ra thịt, trở thành quái vật, mất đi nhân tính. Kỳ lạ thật, cậu có cảm thấy gánh nặng ông nhiễm tinh thần giảm đi không? Đúng vậy, tôi cũng thấy như thế. Không sai, cảm giác y chang. Không còn nặng nề như trước, tôi đoán trong phạm 6 trưởng làng. Có thể giảm nhẹ ông nhiễm này, đi sát, đừng rời quá xa. Cẩn thận có sói thét xanh. Sói thét xanh á, quái vật nhỏ phổ biến nhất trong ngày tận thế. Nhập vào đây, nó cứ bám theo chúng ta. Ở đó, chỗ nào cũng có. Cậu gọi tất cả sói thét xanh là quái nhỏ sao? Ừ, đúng là quái nhỏ. Tân thủ cần học cách cài kinh nghiệm. Tôi sẽ không quấy rầy các cậu lên cấp. Tôi đứng bên cạnh, các cậu mau học cách trưởng thành đi. Yên tâm, tôi đảm bảo các cậu không chết đâu. Tôi có nhiều vật phẩm chữa trị lắm. Vậy giết chúng để làm gì? Cài kinh nghiệm. Chẳng lẽ trong mắt trưởng làng, sói thét xanh không đáng để ông ta ra tay? Ông ta muốn xem cảnh tượng thôi. Đây là tính chất sinh mệnh. Loại thuốc này có thể chữa trị nhanh chóng, hồi phục thương tích. Trong linh năng hoặc cần, phải dùng nhiều điểm cống hiến mới đổi được. Là tiền bối trong game, dạy các tân thủ cách đánh quái cày kinh nghiệm. Là trách nhiệm không thể thoái thác của tôi. Đánh quái, cày kinh nghiệm không chỉ cảm nhận thú vui game, mà còn giúp các cậu nhanh thích nghi với trò chơi. Vấn đề là đây không phải game thật sự. Những kẻ côn trùng mới thường tụ tập thành đàn, phòng thủ và tấn công đều rất mạnh. Không thể lơ là dù chỉ một chút. Trận chiến bùng phát trong tích tắc. Tân thủ này hành động hơi ngầu, nhưng vị trí tấn công quá thấp. GS tiệt, tia laser cạn năng lượng rồi. Lĩnh vực trọng lực tiêu hao quá nhiều, tôi cũng sắp chịu không nổi rồi. Đại lão ác dã, đại lão ra tay đi. Muộn nữa là chúng tôi phải thoát game rồi. Đừng thoát game chứ. Lâu rồi mới gặp được người chơi, sao tôi có thể bỏ mặc các cậu được? Tôi đến lần này sẽ hóa thân thành gì đây? Cố Khinh cũng tò mò. Mỗi lần vào ngày tận thế, ông ta đều biến thành một hóa thân, mỗi hóa thân đều rất mạnh. Mỗi lần lại khác nhau, ví dụ như Kim Cương, Sammy Pearl Max. Vậy lần này hóa thân là gì đây? Cố Khanh từ từ tiến về phía ánh sáng bị sói thét xanh bao quanh dày đặc, ngày càng gần, ngày càng gần. Hóa ra là thiên thần. Đôi cánh thiên thần. Thiên thần sa ngã cần mấu để thờ phụng. Hơi thở kinh khủng lan rộng đến sinh vật bình thường. Đôi mắt của Cố Khanh đỏ đầy những mạch mứu. Ba tân binh chân tay mềm nhũn. Đây chính là diện mạo thật của trưởng làng. Cố Khanh hoàn thành hóa thân. Mứu đỏ trong mắt Cố Khanh dần phai, dần hồi phục sự linh hoạt và sáng suốt trước kia. Thế nào, Shigi khi tôi dùng kỹ năng có ngầu không? Shigi khiến cầm ba người sắp rơi luôn. Trong nhận thức của trưởng làng, hình ảnh khi hóa thân chỉ là một animation Shigi khi dùng kỹ năng trong game thôi. Nếu sống trở về lung linh hội, thông tin này nhất định phải báo lên tổ chức. Có thể là một công lớn, rất có khả năng thắng chức. Thông tin về trưởng làng quá ít. Việc thu thập thông tin khi tiếp xúc với trưởng làng trong ngục quỷ càng là trùng giống, thật trùng hợp, thôi kệ. Nhận lấy đầu gối tôi. Bình thường thôi, phát huy rất thông thường. Mau đúng không, mau đánh quái nhỏ đi. Cày thêm kinh nghiệm. Lên cấp học kỹ năng, các cậu cũng không cần ghen tị. Hê hê, đại lão thật sướng. Ê, nhanh lên. Đã 11 giờ rồi, nửa tiếng nữa tôi phải thoát game đi ngủ. Nhanh tìm lối ra đi. Tôi sẽ đưa cậu ra ngoài, đại lão. Cậu đi trước, theo tôi tiếp tục đi sâu. Một lúc lâu sau, nói về ông ác nghiệp. Cậu chắc chứ? Cậu có biết lối ra của rừng thép ở đâu không? Ở đây có vẻ như là sâu trong ngục quỷ. Lối ra sẽ ở đây sao?
Lối ra tôi không biết đâu. Nhiệm vụ cho tân thủ của các cậu không có hướng dẫn vượt ải sao? Chúng tôi đâu phải thật sự đang chơi game. Hướng dẫn vượt ải kiểu đó sao có thể xuất hiện? Đại lão, hệ thống của chúng tôi dường như bị trục trặc. Không có thứ đó. Bây giờ chúng tôi phải làm sao? Tôi cũng lần đầu vào rừng thép. Thanh nhiệm vụ của tôi cũng không có gì. Chẳng lẽ bản đồ này rất có thể là dạng mê cung? Đại lão. Gì cơ? Dạng mê cung là sao? Ba người họ chưa từng tiếp xúc với trưởng làng. Hiểu biết về ông rất hạn chế. Cách đối xử với trưởng làng, sách hướng dẫn cũng không có nhiều thông tin. Chỉ biết rằng sau khi trưởng làng vào ngục quỷ, ông nghĩ rằng đang chơi game ngày tận thế. Nhưng game đó là sản phẩm của thời đại sương mù cách đây 50 năm. Họ hoàn toàn chưa từng chơi, càng không hiểu về các loại bản đồ trong đó. Bản đồ thì trong ngày tận thế, trong khu vực game đều có. Có rất nhiều loại, như bản đồ dạng mê cung, bản đồ sinh tồn, bản đồ nhập vai, loại nào tôi cũng từng chơi ít nhiều. Yên tâm, bản đồ dạng mê cung so với các loại khác, độ khó khá thấp, còn khá thú vị. Rốt cuộc vẫn là tân thủ mới chơi ngày tận thế, chưa biết cả loại bản đồ. Nhưng điều đó cũng bình thường, không có người chơi cũ giải thích. Việc tân thủ nhập môn game vẫn có vài rào cản. Tôi có trách nhiệm đảm nhận sứ mệnh cao quý của đại lão dẫn dắt tân thủ. Ai bảo họ gọi tôi là đại lão ác nghiệp, vậy nên lối ra ở đâu tôi cũng không biết. Nhưng cứ đứng mãi ở đây, chắc chắn không thể tìm ra lối ra, đúng không? Đúng vậy, những gì đại lão nói là đúng. Phía trước có một cái cây, chúng ta học ở đâu đây? Đại lão, cậu nhìn xem trên cây có gì kìa. Trên cây này còn mọc cả nhân sâm quả. Cây nhân sâm của này khá to. Mọi người lại gần nghỉ một chút đi. Chị ép tiệt, cây nhân sâm của này rõ ràng là thể biến bị ông nhiễm bởi sương mù. Dưới lời mời nhiệt tình của đại lão trưởng làng, ba người khó mà từ chối, cẩn thận tiến đến dưới gốc cây. Trên đầu treo một thể biến. Không khí thật sự rùng rợn. Đại lão, cậu chơi nhiều game kinh dị không? Sao vẫn bình tĩnh thế? Cậu không cần khen tôi đâu, chơi nhiều sẽ quen hết, chẳng còn gì là mình sợ. Nay tận thế mô phỏng thế giới sau thảm họa, trong game ảo, trong đó có đủ loại sinh vật kỳ quái. Xem nhiều tự nhiên sẽ gan dạ hơn. Lúc đầu tôi cũng giống các cậu thôi. Nhìn kìa, loại này là NPC trung lập. Chỉ để hù dọa thôi, không có chút mối đe dọa nào. Cây này rốt cuộc là cái gì vậy? Chắc chắn không phải NPC như trưởng làng nói. Văn Huệ, Lỗ Văn Huệ. Sao anh ấy lại biến thành thế này? Lỗ Văn Huệ là một trong 10 thành viên của đội quét do anh ấy dẫn đầu. Trong ký ức của anh, là người trẻ nhất và lạc quan nhất trong đội. Cho đến bây giờ, nhắc đến anh ấy, vẫn hiện lên nụ cười rạng rỡ của anh. Nhớ lần nhỏ này từng thổ lộ với tôi một cách ngượng ngùng. Sau khi bị từ chối, mặt đỏ bừng. Không chỉ Lỗ Văn Huệ, lần bị thể biến tấn công không thoát được. 6 thành viên khác của đội cũng ở đây. Hiện giờ nhìn thấy là thể biến xảy ra với cơ thể họ, trở thành tộc zombie nếu chúng ta không gặp trưởng làng. Có thể, ba chúng ta cũng sẽ tồn tại mãi như thế trong ngục quỷ. Binh đồng gian mộng. Các đồng nghiệp rơi vào im lặng. Trong lòng dâng lên nỗi buồn tràn trề, nhưng nguy hiểm vẫn chưa được giải quyết, lối ra vẫn chưa tìm thấy. Hành sáu của trưởng làng vẫn là một ẩn số, thật khó để người thường hiểu nổi. Dù đã đồng ý giúp họ tìm lối ra, nhưng cũng có thể giữa đường vì lý do khó hiểu nào đó mà sa vào bẫy, và họ sẽ bị chôn vĩnh viễn ở đây. Dưới cây dâu đen có 7 khuôn mặt, như cảm nhận được cảm xúc của đồng đội trước kia, phát ra âm thanh lá khô khó hiểu. Ánh mắt tràn đầy thương hại và u uất, như đang khóc kể, như đang nức nở. Có lẽ 7 người vẫn chưa bị ông nhiễm hoàn toàn. Tinh thần vẫn còn giữ lại một chút nhân tính. Bằng không sao lại chủ động lại gần chúng ta, và còn khóc lóc với chúng ta. Ba người đồng quân cùng nhìn về phía không rõ. Họ thật sự không có cách và khả năng để những người đã thành thể biến trở lại bình thường. Lúc này trưởng làng đang ở bên họ. Có lẽ ông có thể coi là bậc thầy cao nhất của nhân loại. Dù làm điều gì khó hiểu đến đâu, cũng sẽ không làm ai ngạc nhiên. Anh ta, EC đến Classy huấn luyện 001, có lẽ thật sự có khả năng phục hồi sinh vật thể biến trở lại bình thường. Đại lão cố khinh nhìn 7 thể biến, gật đầu kiên định về phía họ. Không cần nói nữa, tôi biết phải làm gì rồi. Chúng ta còn chưa nói gì cả, cậu đã biết gì rồi? Chưa kịp để họ nói gì, những người bạn mới của tôi chắc cũng không muốn trở thành như vậy, nên mới dùng ánh mắt ấy nhìn tôi mà van nài. Nhưng quái nhỏ này để tôi lo. Đừng sợ, trong lòng chúng có chút lạc lối và suy sụp.
Trưởng làng thực ra không hiểu ý chúng. Đem chúng xem như quái vật giống Unvin, ra tay tiêu diệt hoàn toàn. Chẳng phải lúc nãy bảo tôi giết nó sao? Chúng tôi không có ý đó. Đồng Quân mới kéo anh về bên mình, ra hiệu cho anh bình tĩnh. Tôi làm sai sao? Đồng Quân mới mở miệng, nhưng lời nói nuốt lại vào trong. Thất vọng, lắc đầu chán nản. Cậu không sai, là thành viên của đội quét dọn. Trước khi ra ngoài thực hiện nhiệm vụ, điều đầu tiên cần nhớ là nếu có người xung quanh bị ong nhiễm, cơ thể phát bệnh, đừng chần chừ. Điều đầu tiên là hiểu tình trạng của họ ngay lập tức. Đừng đặt bất kỳ kỳ vọng nào, vì ngay cả khi không thể đảo ngược, trên đời chưa có cách chữa khỏi bệnh. Đây là sau thời đại sương mù, tất cả những người sống sót đều đồng thuận. Đừng còn suy nghĩ ngây thơ như vậy nữa nhé. Nhưng tôi vẫn không cam tâm. Đại lão, liệu có cách nào? Thật sự không thể phục hồi bình thường sao? Ý cậu là trong thực tại, hay trong trò chơi ảo? Trong trò chơi ảo. Ví dụ như trong vũ trụ tận thế này. Dù vũ trụ tận thế được phát triển rất tốt, nhưng nó vẫn chỉ là một trò chơi thôi. Những quái vật này chỉ là con người tạo ra, viết chương trình và dữ liệu thôi, chỉ là chương trình và dữ liệu thôi. Còn thực tại thì sao? Trong thực tại tôi chỉ là một người bình thường, một trưởng làng bình thường lo lắng cho sự phát triển của dân làng. Sao tôi có thể có khả năng siêu phàm như vậy được? Ba người Đồng Quân thở dài, có vẻ ngay cả trưởng làng cũng không thể đảo ngược thể biến. Ba người không biết đã theo trưởng làng bao lâu, chỉ biết đôi chân đã bắt đầu mỏi, nặng nề như bước đi trong nước. Con đường này dường như mãi không có hồi kết. Họ cuối cùng nhận ra vấn đề. Đại lão, đi tiếp thế này cũng không ổn. Trưởng làng né ánh mắt họ một cách lo lắng. Hình như ông cũng chưa tìm được lối ra, nhưng trong thành phố hoang chỉ có con đường này để đi. Đây mới là lý do ông dẫn mọi người đi con đường này suốt. Đúng rồi, không thể tiếp tục chậm chạp như vậy, không còn thời gian đâu. Thời gian gì? Cần đến giờ đi ngủ rồi. Không thể tiếp tục chơi trò chơi nữa, ngày mai còn phải đi làm. Đại lão đừng thoát mạng. Ngài vẫn chưa dẫn đám tân thủ chúng tôi tìm được lối ra. Chúng tôi cần ngài, thật sự vì một lý do tùy tiện như vậy. Tôi chi ết cũng không cam lòng. Nhưng chỉ còn nửa tiếng nữa thôi. Thôi thử đi là có ý gì? Còn chưa đợi bọn họ hiểu ra, Cố Khanh đã rung động đôi cánh, bay lên giữa không trung. Ngài đã dung hợp trình tự kinh tế Anh đến thiên sứ sa đọa. Ngài đã nắm giữ năng lực của thiên sứ sa đọa. Đây là định hủy cả mảnh quỷ vực này sao? Ai ra, lần đầu tiên thấy có người dùng cách này. Lối ra, hủy với trả lối ra, còn tìm lối ra gì nữa trước khi Cố Khanh hủy diệt mọi thứ. Tầng lâu nào đó dưới màn sương bao phủ, rút lui thôi, hắn đã sắp tiếp cận dưới chân chúng ta rồi. Khu rừng nuôi dưỡng bao năm nay, quả nuôi dưỡng xà vẫn chưa thu hoạch được. Nói buông tay là buông tay. Các người giáo hội khởi nguyên không thấy sót sao? Vương của yêu tinh, đừng quên, ngươi chỉ là ngục chủ của một quỷ vực cấp C. Thực lực chỉ bằng quỷ nhị tinh, còn chưa tới cấp quỷ tam tinh. Thôn trưởng ấy có thể xé nát cả bán thần cấp quỷ tứ tinh bằng tay không đấy? Thực lực của hắn đã khôi phục đến mức đó rồi sao? Mà đây còn là trạng thái hắn chưa hoàn toàn tỉnh lại. Cụ thể mạnh đến đâu tạm thời chưa rõ, nhưng chắc là mượn được một số quyền nào đó. Nếu ngươi còn muốn hợp tác với giáo hội khởi nguyên bọn ta, thì đừng xung đột với hắn khi chưa cần thiết. Bảo ta nuôi dưỡng của rừng là các người, bỏ mặc cũng là các người, thật đáng ghét. Biết cần bao nhiêu tinh huyết để nuôi một quả không? Giờ thì tất cả đều sắp bị hủy. Khí tức thiên sứ sa đọa, ít nhất có cấp quỷ tam tinh. Còn không mau đi. Đợi hắn chú ý tới chúng ta thì không chạy được nữa đâu. Thôi được, hình như chúng ta tìm thấy lối ra rồi. Chuyện nhỏ, lối ra đây mà. Có lẽ bị những bụi rậm và rừng rậm này che khuất thôi. Tiêu hủy mấy cái cây là được. Thời gian cũng gần hết rồi, tôi phải thoát mạng nghỉ ngơi đây. Có thời gian thì đến nhà tôi chơi. Nơi đó là khu vực riêng tư trong ngày tận thế, chỉ được vào khi có lời mời, không thì không thể đến. Còn chưa đợi Cố Khanh nói xong, Thanh Đồng Quân đã chặn hai người lại. Hắn biết khu vực riêng tư mà thôn trưởng nói là nơi nào. Điều thứ en trong sổ tay chung sống với thôn trưởng. Tuyệt đối đừng bước vào nhà của thôn trưởng. Khu vực riêng tư. Ý tôi là khu công cộng và khu trò chơi chúng tôi còn chưa hiểu hết. Khu riêng tư thì không cần vội, đúng. Tân thủ phải từ từ thôi. Tạ Tử Nhiên và Ban Mộng toát mồ hôi lạnh. Sổ tay chung sống là thánh kinh của Linh Lung hội. Vừa rồi nếu không có Thanh Đồng Quân nhắc,
Bọn họ suýt nữa quên mất nếu nhận lời mời của thôn trưởng, hậu quả thật khó lường. Được rồi, hy vọng có thể gặp lại mọi người trong game. Tạm biệt đại lão. Tạm biệt. Cố Khanh mở giao diện trò chơi và chọn thoát game. Trước mắt tối sầm, dưới ánh nhìn của ba người Thanh Đồng Quân, hắn biến mất vào không trung. Trạm quan trắc thi đấu khu 11, hình ảnh chiếu giữa sảnh giám sát. Vẫn là chiếc quan tài gỗ đỏ trong nhà của Cố Khanh. Đó là khoang game trong nhận thức của Cố Khanh. Lần quét cổng này đã dò được thân thể của Cố Khanh. Đã trở về rồi, trạm trưởng. Tin mới nhất từ viện nghiên cứu kỹ thuật bên kia. Thôn trưởng lại phá hủy một quỷ vực cấp C. Rừng thép. Có thu được thông tin gì không? Khu 9 có một đội linh năng 10 người. Từng thực hiện nhiệm vụ quét dọn ở rừng thép. Mất liên lạc 1 tháng. Không lâu trước đây, đội đó có 3 người. Đã trốn thoát khỏi rừng thép. Họ từng tiếp xúc trực diện với thôn trưởng. Thông tin cụ thể vẫn chưa thẩm vấn xong. Theo quy định, bất kỳ linh năng giả nào thực hiện nhiệm vụ quét dọn trong quỷ vực đều phải trải qua cách ly kéo dài 1 tuần. Kiểm tra xem tinh thần của họ có bình thường hay không. Dù sao sau khi rời khỏi quỷ vực rất dễ bị sương mù ô nhiễm. Khả năng phát sinh biến chất cũng không nhỏ. Tình huống đặc biệt thì xử lý đặc biệt. Lập tức báo lên, ngay lập tức thẩm vấn đội sống sót của rừng thép. Tiến hành thẩm vấn, ghi chép thẩm vấn phải được đồng bộ trước cuộc họp về phương án tiếp xúc thôn trưởng. Gửi cho tôi và thông báo các đơn vị liên quan 2 tiếng nữa họp. Thảo luận suốt đêm về phương án tiếp xúc thôn trưởng. Giáo, 3 người chạy thoát khỏi cõi chi chưa kịp ngủ ngon, đã bị tổng bộ lôi dậy để thẩm vấn. Thôn trưởng là điều cấm kỵ cấp cao nhất của Linh Lung Hội, mà tư liệu liên quan lại cực kỳ ít. 3 người cũng chẳng dám than phiền, báo cáo tình hình với tổng bộ đúng sự thật. Thôn trưởng thích người khác gọi mình là đại lão. Cao thủ. Thôn trưởng trong quỷ ngục có năng lực hóa thân. Ví dụ như đôi cánh khát mứu, tên là đại lão, quanh lấy chúng tôi mà nói. Thôn trưởng có thể miễn dịch ong nhiễm tinh thần từ sương mù. Thậm chí chỉ cần ở cạnh hắn, trong một phạm sáu nhất định còn có thể được chia sẻ sự miễn dịch ấy. Cũng chỉ là một ngày bình thường thôi. Vào đi. Tiểu Cố à, cậu muốn vợ chứ không muốn chú. Anh là ai thế? Người mai mối á, tôi ở ủy ban khu phố. Sau thời kỳ sương mù, dân số giảm mạnh. Để đẩy mạnh tăng trưởng dân số, giờ mỗi công dân khi đủ 20 tuổi, chính phủ sẽ tiến hành ghép gen thống nhất cho những người trẻ tuổi này. Chọn ra vài người phù hợp nhất. Cuối cùng đôi bên sẽ thực hiện lựa chọn 2 chiều. Như vậy có thể tìm được bạn đời tối ưu trong điều kiện hiệu suất cao nhất. Dù vậy, chính sách không phải là bắt buộc. Vẫn phải hỏi ý kiến đương sự. Chỉ là, nếu cậu chưa kết hôn trước 22 tuổi, có thể phải đối mặt mức thuế chính phủ rất cao. Và bỏ lỡ rất nhiều phúc lợi dành cho người đã kết hôn. Tôi đã 20 tuổi rồi sao? Lớn thế này rồi, mà vẫn không biết cảm giác ở bên nửa kia là gì. Cậu có kỳ vọng gì cho nửa kia không? Tôi muốn biết thể chất của người đó có tốt không? Giới trẻ các cậu bây giờ ấy. Thật là, nếu cậu thích phụ nữ có dáng người đẹp, chúng tôi sẽ ưu tiên ghép theo hướng đó. Không, tôi muốn tìm một người có khả năng sinh tồn và năng lực chống chịu tốt một chút. Đa phần phụ nữ đều không thích đàn ông bạo lực đâu. Không, chú hiểu lầm rồi. Tôi không bạo lực. Nhưng nếu người được ghép thích thì tôi có thể. Tiểu Cố, ngoài những điều vừa nói, cậu còn yêu cầu nào khác không? Tôi là một thôn trưởng. Cách hành xử của dân làng tôi hơi kỳ lạ. Tôi hy vọng người đó có thể chấp nhận dân làng và hòa hợp với họ. Được, xin hỏi cậu còn người thân nào không? Người thân à? Hình như tôi là trẻ mồ côi. Dân làng chính là người nhà của tôi. Chú ấy hoàn thiện nốt thông tin cuối cùng. Đây là cô gái mà chính phủ đã ghét cho cậu. Cậu cần gặp cô ấy một buổi xem mắt. Hy vọng cậu sẽ hài lòng. Nhưng cô bé hiện giờ không ở trong khu trú ân số 11 nơi cậu đang sống. Hơn nữa con gái mà, thường hay ngại, gặp trực tiếp cũng không tiện lắm. Đây là mã khu vực trong ngày tận thế của game. Hai người hãy gặp nhau trong game trước đi. Được, Cố Khanh nhận lấy mảnh giấy. Trên đó đúng là một chuỗi mã khu vực của ngày tận thế. Sau khi chú ấy rời đi, cậu nhanh chóng ghi nhớ mã rồi bỏ vào túi. Trong chiếc túi mà Cố Khanh không nhìn thấy, dãy số trên giấy bắt đầu vặn vẹo kỳ dị. Cuối cùng mảnh giấy biến thành ánh sáng, rồi biến mất. Tổ giám sát ở sảnh quan sát thi đấu. Các người đang làm cái gì thế? Sao lại có ngoại nhân tiếp cận? Thôn trưởng phải nắm được tình hình ngay. Tổ giám sát chưa từng gặp tình huống này bao giờ. Quan sát thôn trưởng lâu vậy mà chưa từng có ai ngoài họ.
có thể vượt qua mọi giám sát của họ để tiếp xúc trực tiếp với thôn trưởng mà người đó vừa mới làm ngay trước mắt họ. Và cực kỳ bí mật. Tổ trưởng giám sát cầm bộ đàm gọi Diệp Mặc. Đi xem văn phòng của bạn cậu ấy. Xem có điều gì bất thường không? Một bác sĩ khác trong bệnh viện, Diệp Mặc chạm vào dái tai mình. Cả bệnh viện đều là thành viên tổ giám sát. Anh cũng là một trong số đó, chỉ là thân phận đặc biệt. Anh là người bạn thân đồng hành cùng Cố Khanh trưởng thành. Giám sát Cố Khanh là toàn bộ công việc của anh. Sau khi nhận lệnh, Diệp Mặc lập tức đến văn phòng Cố Khanh. Cố Khanh, cậu lại đang chơi trốn việc à? Ha ha. Không, rảnh rỗi nên thôi. Vừa hay có vài vấn đề muốn hỏi cậu. Năm nay tôi đã 20 tuổi, cũng đến tuổi ghép đôi rồi. Cậu có kinh nghiệm trong chuyện này. Tôi hy vọng cậu có thể chỉ dạy thêm. Tối qua mới kết thúc cuộc họp phương án tiếp cận. Kết quả cuối cùng là triển khai phương án. Cài đặt người nhà bên cạnh thôn trưởng. Về việc chọn người, tổng bộ đã chọn sẵn. Nhiệm vụ của anh ta là thúc đẩy cuộc hôn nhân này. Lúc này dưới lông người của văn phòng phường còn tìm cậu. Nói là trong ngày tận thế, đã ghét cho cậu một cô gái phù hợp. Lưu Tuấn còn gửi cả mã khu vực của cô gái đó. Tôi nhận thay cậu rồi. Diệp Mặc nói, từ túi áo blue rút ra một tờ giấy. Trên đó là chuỗi ký tự và số. Đây là tài liệu mới nhất tổng bộ giao cho Diệp Mặc. Chưa kịp giao cho Cố Khanh, Diệp Mặc tận dụng cơ hội hợp lý đưa cho cậu. Cố Khanh nhận lấy tờ giấy từ tay Diệp Mặc. Ông chú từ văn phòng phường vừa rồi đã đến chưa? Cậu ấy liếc qua một cái. Không quá để ý. Con số cũng tương tự như trước. Một tay còn lại chạm vào túi đựng giấy lúc trước, nhưng không lôi ra được gì cả. Ồ. Nhưng lại không lấy ra được gì cả. Ôi, tờ giấy chú đưa đâu rồi? Không phải đang ở tay cậu sao, ngốc à? Dù đã quen nhau lâu như vậy, Diệp Mặc, Cố Khanh gãi đầu, vẫn thường bị những lời nói kỳ quặc của Cố Khanh làm cười. Hơi xấu hổ, cậu ấy thường hay quên chuyện và làm mất đồ. Trong lòng cảm thấy chú văn phòng phường thật chu đáo, lo cậu quên mã, nên đã chuẩn bị 2 tờ giấy. Và khi gặp cô gái lần đầu, tốt nhất chuẩn bị một món quà. Cố Khanh là bạn từ nhỏ của cậu ấy, dù từ đầu có mục đích khác, nhưng vẫn luôn coi Cố Khanh là bạn. Cố Khanh ngây thơ, cần cậu ấy dẫn dắt những chuyện này. Cố Khanh gật gù, nửa hiểu nửa không. Diệp Mặc thở dài quay đi. Cô gái đó là để thay thế cậu ấy. Ở bên thôn trưởng nhiều năm, cũng có chút lưu luyến, nhưng không còn cách nào khác. Nhiệm vụ tại trạm quan sát thể thao sắp kết thúc và nơi khác trên thế giới còn có những nhiệm vụ khác đang chờ đợi. Diệp Mặc, có thể đi cùng tôi gặp cô gái đó không? Tôi hơi vụng về. Lý do trai đi hẹn hò mà rủ bạn đi cùng là vậy. Và tôi không muốn làm bóng đèn thừa. Tuần sau tôi sẽ rời đi rồi. Cuối cùng Diệp Mặc cũng không nhịn được, cùng cậu ấy. Là một lời chào đơn giản. Không quay lại nữa sao? Đi đâu vậy? Không quay lại nữa. Đi đến khu vực ngoài 11. Tạm biệt, Cố Khanh, trả lời bình thản. Không có chút cảm xúc nào. Chỉ đang nghĩ, vấn đề sau này sẽ nhờ ai giải quyết tốt hơn. Diệp Mặc lại thở dài. Tình cảm thôn trưởng dành cho cậu ấy vẫn quá hời hợt, thậm chí không bằng dân làng của cậu ấy. Nếu Diệp Mặc rời đi, thì mọi chuyện này sẽ không còn nữa. Cố Khanh dưới ánh mắt của Diệp Mặc lấy ra điện thoại ghi chú và cùng Diệp Mặc ăn cơm, gạch bỏ việc xem phim với Diệp Mặc, gạch bỏ việc xem phim với Diệp Mặc, gạch bỏ việc đi dã ngoại với Diệp Mặc, gạch bỏ Diệp Mặc, gạch bỏ, thêm một mục, mang một món quà cho đối tượng được ghép đôi. Diệp Mặc đứng bên cạnh, cảm thấy bản thân hơi thừa thãi. Một chút dư thừa. Cô gái đó có thể tiếp cận thôn trưởng thành công hay không? Đây là một vấn đề lớn. Tôi là một người bình thường hơi nghèo, cậu ấy là thôn trưởng cấp cao. Tôi mỗi ngày tan sở là chỉ nằm trong game bắt chơi game. Cậu ấy mỗi lần hồi phục đều phải nằm trong quan tài. Bạn đã thử chưa? Người trong thành phố này ai cũng tài giỏi, tôi đều thích. Toàn bộ nhân sự trong 11 đều tồn tại để quan sát thôn trưởng. Thôn trưởng có nhận thức riêng về sự vật. Ở trạng thái bối rối tự thân, lật tẩy sự thật có thể kích thích thôn trưởng, gây ra thảm họa khủng khiếp. Nhưng viện nghiên cứu kỹ thuật đều mắc cùng lỗi. Đến việc định vị một tọa độ đơn giản và khoang truyền dẫn đều không nghiên cứu ra được kế hoạch tiếp cận tiến hành thế nào. Tôi cần kết quả. Kết quả không phải một đống dữ liệu vô dụng. Mặc dù chưa tiến hành thử nghiệm cuối cùng, nhưng nghiên cứu của tiến sĩ Si đã gần thành công. Sản phẩm đó không chỉ có thể kiểm tra tọa độ truyền dẫn cụ thể của quan tài thôn trưởng, mà còn có thể liên kết với cậu ấy đến cùng một vị trí. Người được ghép đôi với thôn trưởng đã được tổng bộ chọn xong. Một tuần sau, sắp xếp thử cơ học. Nhất định phải kịp buổi hẹn này. Đây là cơ hội tốt nhất của chúng ta, vẫn như thường lệ. Bệnh viện không có gì xảy ra, Cố Khanh định đi tìm Diệp Mặc trò chuyện, không nhớ ra cậu ấy đã rời đi. Diệp Mặc là bạn thân, chơi với nhau từ nhỏ, học tập và làm việc cùng nhau. Nghe nói cậu ấy cũng hưởng chính sách phúc lợi của chính phủ. Nhận được một người vợ phù hợp. Giờ chắc là về quê kết hôn rồi. Nhưng quê Diệp Mặc là ở đâu nhỉ?
Cố Khanh chỉ biết, khi đi làm, cậu ấy giống như các lãnh đạo, thích nghe nhạc bằng tai nghe Bluetooth hơn. Diệp Mặc chưa từng về làng của mình chơi. Bản thân cũng không biết vùng quê của cậu ấy, đột nhiên thấy lòng có chút trống trải. Không biết có quên nói gì với cậu ấy không? Hình như Diệp Mặc từng dạy mình, con người sẽ cô đơn. Có phải là cảm giác này không? Hình như cũng không cảm thấy gì nhiều. Con người không phải đều phải chia ly sao? Khi tan sở, Cố Khanh lấy ra sổ ghi chú, bên trong đã gạch đi rất nhiều việc. Bỗng thấy mất đi nhiều kế hoạch đó. Cuộc đời của mình nên được lập lại kế hoạch một lần nữa. Cuộc đời của cậu sẽ do chúng tôi lập kế hoạch. Như vậy cả hai bên đều không phải bận tâm gì nữa. Lúc này thôn trưởng Diệp Mặc hiếm khi đứng trước máy chiếu trong phòng giám sát của trạm quan sát thể thao. Bình thường hầu hết thời gian cậu ấy đều cùng Cố Khanh xuất hiện liên tục trên màn hình giám sát. Nhiệm vụ của cậu đã kết thúc. Cảm ơn cậu vì những đóng góp bao năm qua ở vị trí khác. Cần những người trẻ tài năng như cậu đảm nhiệm. Các cậu sẽ đối xử tốt với cậu ấy chứ? Dĩ nhiên rồi, hiện tình trạng của cậu ấy vẫn có cơ hội duy trì và kiểm soát. Chúng tôi không cần mạo hiểm. Hơn nữa bất cứ kế hoạch nào có rủi ro, chúng tôi đều đánh giá qua nhiều cuộc họp. Chúng tôi sẽ không dễ dàng khởi động bất cứ kế hoạch nào liên quan đến thôn trưởng. Kế hoạch tiếp cận cô dâu chẳng phải là một mạo hiểm sao? Lúc Đại Nhất Trương đưa cậu ấy về 11, bản thân đã là một mạo hiểm. Cậu là con trai của cậu ấy, cậu không hiểu chúng tôi đang dọn dẹp hậu của cho cậu ấy sao? Cậu là người thừa kế. Trong chuyện này, cậu đã giúp cha mình gánh vác không ít rồi. Sau khi Đại Nghĩa Trường mất tích một cách bí ẩn, tinh thần quân đội đã dần bất ổn theo từng năm. Chỉ có cậu mới có thể dựa vào uy tín của cha mình khôi phục tinh thần quân đội. Nguy hiểm cần cậu dẫn quân. Đông rồi dám ở đây, giao cho bọn chúng tôi, những lão già xử lý. Im lặng một lúc. Đúng vậy, cha cậu là đại nghị trưởng của hội Lung Linh. 20 năm trước, ông là tổng chỉ huy của quân đoàn Lung Linh. Thời kỳ sương mù, những dị thường xuất hiện kỳ lạ, quy mô sự cố ngày càng lớn. Đại nghị trưởng dẫn quân đoàn Lung Linh chiến đấu quyết liệt. Đấu tranh cuối cùng, đại chiến với quỷ vực bùng nổ. Sau đại chiến, nhân loại xây dựng nơi trú ẩn để phục hồi. Dị thường rút lui về ngục quỷ. Đại nghĩa trưởng sau khi trở về bí mật đưa về một thiếu niên ngây ngô. Người đó chính là Cố Khanh và chỉ định lập ra một nơi trú ẩn. Đó là khu 11 được sử dụng làm trạm quan sát. Sau đó đại nghị trưởng mất tích bí ẩn. Lung Linh hội buộc phải tiếp tục tuân lệnh cuối cùng của đại nghị trưởng. Tiếp tục quan sát nhưng phát hiện nhiều cấm kỵ vô cùng mạnh mẽ. Ít nhất cấp B, thậm chí vượt cấp, tiếp cận thể thao. Vì vậy khu Thanh Thạch một thiết lập năng lượng phòng thủ, phong tỏa Cố Khanh và các thể thao khác trong làng. Một làng thực tế bị phong tỏa tuyệt đối. Nhưng Cố Khanh hoàn toàn không bị ảnh hưởng bởi năng lượng này. Cố Khanh trong đó biến những dị thường kinh khủng này thể thao thành dân làng. Dần dần sự khủng khiếp của thôn trưởng được xác định là thể thao cấp AC. Cuối cùng cậu ấy khác với các sinh vật dị thường khác. Nếu không, cha cậu cũng không đem về. Khả năng của cậu ấy còn quá nhiều điều chưa biết. Dù không thể đưa cậu ấy về phe nhân loại, cũng không thể để cậu ấy phát triển thành người trong đội của chúng ta. Cố Khanh cũng giống tôi, là người. Tôi luôn tin vào điều đó. Cậu ấy tốt nhất là dù sao đi nữa, cô dâu nhất định phải đến bên cậu ấy. Chúng ta có quá nhiều yếu tố không thể kiểm soát. Điều đầu tiên chúng ta cần hiểu và biết, thông tin về cậu ấy quá ít. Không có ai thích hợp hơn gia đình để tìm hiểu, không có ai phù hợp hơn. Thứ hai, có gia đình có thể khiến cậu ấy có mối ràng buộc. Khi con người có mối ràng buộc thì sẽ có khả năng bị kéo về. Vì vậy tôi cũng giống cậu, hy vọng cậu ấy là người. Vậy người được chọn làm cô dâu là ai? Tôi là một người bình thường hơi nghèo. Cậu ấy là thôn trưởng cấp AC. Thôn trưởng, hàng ngày tôi tan ca là chỉ nằm trong buồng chơi game. Còn cậu ấy mỗi lần hồi lại thì nằm trong quan tài. Rốt cuộc là chuyện gì? Người trong thành phố này ai cũng là tài năng. Tôi đều rất thích. Toàn bộ nhân viên trong khu vực minh họa đều tồn tại để quan sát thôn trưởng. Thôn trưởng có nhận thức riêng về mọi việc, đang trong trạng thái bối rối. Nếu vạch trần sự thật có thể kích thích thôn trưởng, gây ra hậu của thảm khốc cũng nên. Tôi tên là Diệp Mặc, đến từ nơi trú ẩn khu 11. Xin chào, tôi tên là Thanh Đồng Quân, thành viên nhóm dị năng cấp C khu 9. Khu 11 không phải là nơi thôn trưởng cấp AC sinh sống sao? Những dị năng gia có thể làm việc ở đó đều được tuyển chọn kỹ lưỡng. Người ở khu 11 thực sự được chọn kỹ càng, nhưng chưa chắc đã là tinh anh. Có thể về thực lực chưa phải tinh anh, nhưng tôi thấy chiến đấu tuyến đầu cũng rất có ý nghĩa. Tôi cũng rất mong muốn. Cậu là đến vì chuyện thôn trưởng phải không? Đúng vậy. Nhóm chúng tôi 3 người đã được thôn trưởng cứu. Tôi đã trao toàn bộ thông tin tôi biết. Nếu có thiếu sót, tôi tin 2 đồng đội còn lại cũng đã bổ sung đầy đủ. Còn câu hỏi gì khác không? Tôi muốn hỏi một số vấn đề khác. Cậu có bạn trai không? Câu hỏi này là gì vậy? Người đàn ông trước mắt thật thẳng thắn sao? Nhưng mà tôi muốn giới thiệu một đối tượng cho cậu.
Gì cơ? Cậu nói muốn giới thiệu người cho tôi. Tôi đổi câu hỏi khác. Cậu thấy thôn trưởng là người thế nào? Người này đang làm gì vậy? Tư duy nhảy cóc quá nhanh. Vẫn muốn hỏi về thôn trưởng à? Nhưng về nhân cách của thôn trưởng, chỉ tiếp xúc vài giờ thôi. Có vẻ tinh thần cậu ấy không hoàn toàn bình thường, nhưng là người sẵn sàng giúp đỡ người khác. Và trông có vẻ ngốc ngốc, không đáng sợ như tin đồn. Cậu ở khu 11 làm việc chắc hiểu rõ về cậu ấy hơn tôi. Nếu có cơ hội, cho cậu đi làm ở khu 11. Cậu có muốn không? Trụ sở cuối cùng đã chú ý đến tôi sao? Chỉ cần vào được khu 11, tôi sẵn sàng làm bất cứ việc gì, dù chỉ là lao công. Vị trí lao công trong nhiều chức vụ ở khu 11, yêu cầu vẫn khá cao, vì phải chú ý và tiếp xúc. Văn phòng thôn trưởng, không phải ai cũng đảm nhiệm được. Theo tiêu chuẩn, cậu không đạt. Cậu có muốn đóng vai cô dâu của thôn trưởng không? Tôi muốn gì? Cô dâu? Cậu vừa nói đóng vai cô dâu của ai? Làng tang lễ đã tan ca, đi xe buýt từ 104 về nhà. Hôm nay cậu ấy không ngay lập tức vào quan tài. Cái buồng chơi game trong nhận thức của cậu ấy mà đi đến con phố nơi cư dân sinh sống. Người canh mộ nghe tiếng động bên ngoài, trèo ra khỏi quan tài, vừa khóc với mặt thôn trưởng. Ê, sao cậu không bán sách nghiêm túc, lại say mê chơi game? Như thế không được. Cậu đã là người lớn rồi, phải có tự chế, được chứ? Nếu không tôi sẽ khiếu nại với công ty game Nguyên Vũ. Chương trình nghiện game đã phát triển. Người canh mộ nhìn vào nghĩa trang, những bia mộ được sắp xếp ngay ngắn trên mặt đất. Những bia mộ khắc chữ đó, cậu ấy biết chúng. Trong mắt thôn trưởng, cậu ấy chỉ là chủ tiệm sách mê chơi game. Thôn trưởng, cậu cũng nên đọc sách nhiều hơn. Nếu đối phương là một người thông minh, nếu đối phương là một cô gái thông minh và rộng lượng, có lẽ sẽ thích đọc sách. Y Mao cũng thường xuyên đọc sách mà. Xem cậu ấy mang gì đi nhỉ? Người canh mộ nghe Cố Khanh lẩm bẩm, ngay lập tức tỉnh táo hẳn. Đợi chút, người canh mộ quyết định lấy ra bia mộ trấn mộ để thu hút thôn trưởng. Hiếm khi thôn trưởng quan tâm đến bia mộ, đây có thể là cơ hội duy nhất để đi cùng thôn trưởng. Sách thời gian có vẻ thú vị. Anh nhìn một lần đã ưng ý. Người canh mộ vừa đào bia mộ từ mộ của chúa thời gian. Nhanh nhận đi, nhanh nhận đi. Được rồi, là cậu rồi. Hy vọng cậu ấy sẽ thích sách thời gian. Có vẻ khá sâu sắc. Cố Khanh, cẩn thận cắt bia mộ của chúa thời gian. Đây sẽ là món quà cậu ấy gửi cho đối tượng mai mối. Cậu ấy rất hài lòng. Miệng người canh mộ thối giữa cười loạn xạ. Trạm quan sát khu 11, Thanh Đồng Quân đi cùng hắn đến đây. Mỗi văn phòng tràn ngập màn hình giám sát, bên trong như một thế giới thực. Nhưng cậu ấy biết, tất cả chỉ là thế giới giả tạo do con người xây dựng cho thôn trưởng, chỉ để quan sát cậu ấy, tiếp cận và che giấu. Hệ thống được xây dựng. Trước tiên, tôi sẽ dẫn cậu làm quen nơi này. Mặc dù trên đường tới đây cậu nói với tôi chỉ là đóng vai cô dâu thôi, nhưng giờ tôi vẫn hơi lo lắng. Tôi nghĩ cậu nên tìm hiểu kỹ về thôn trưởng. Như vậy mới có thể bình tĩnh trong nguy hiểm. Đặc biệt nơi gặp gỡ sắp tới với cậu ấy, càng cần chú ý hơn. Nơi gặp gỡ thôn trưởng không phải là khu 11 sao? Dĩ nhiên là không. Ở đây, các cậu tuyệt đối không được gặp trực tiếp trong thực tại mà thôn trưởng hiểu. Trước tiên cậu cần tạo một mối tình mạng với thôn trưởng. Vì vậy, nơi gặp gỡ là trong thế giới ảo. Gặp trực tiếp trong thực tại mà thôn trưởng hiểu. Trước tiên cậu cần tạo một mối tình mạng với thôn trưởng. Vì vậy, nơi gặp gỡ là trong thế giới ảo. Bây giờ hãy cùng tìm hiểu thôn trưởng một chút. Đây là một số video giám sát gần đây của thôn trưởng. Cậu có thể xem. Cố Khanh lấy điện thoại từ túi ra, mở ứng dụng ghi chú. Nội dung bên trong cũng được giám sát ghi lại rõ ràng. Không được vượt đèn đỏ dừng, đèn xanh đi. Đối xử với bệnh nhân phải nhẹ nhàng, không được bạo lực, ăn uống đúng giờ, ngủ đúng giờ, tiêu dùng phải trả tiền, không được cướp giật, không được phạm tội. Thanh Đồng Quân trước màn hình giám sát đã che miệng, suýt bật cười thành tiếng. Đây là ghi chú gì thế này? Đối tượng cậu sắp hẹn hò mạng là học sinh tiểu học à? Tất cả đều là kết quả từ trạm quan sát. Chúng tôi đang hướng dẫn cậu ấy hành xử đúng. Phần lớn là do tôi dạy. Như cậu thấy, thế giới quan của thôn trưởng cần liên tục cải thiện và hoàn thiện. Đây là một trong những công việc quan trọng khi cậu đóng vai cô dâu. Thanh Đồng Quân hiểu rồi. Là người gần thôn trưởng nhất, việc hướng dẫn là thuận tiện và hiệu quả nhất. Trên màn hình giám sát, Cố Khanh ngồi thẳng trên ghế, ôn lại những điều Thượng Đen giao cho cậu. Những điểm này phải ghi nhớ kỹ. Sau đó cậu xem hết trang ghi chú này, tiếp tục kéo xuống. Không được làm tổn hại người khác, không được giết người,
Không được ăn thịt người, không được làm tổn hại người khác, không được giết người, không được ăn thịt người. Đây cũng là nội dung quan trọng nhất. Những chữ trong ghi chú trên điện thoại lạnh lùng đến mức khắc nghiệt. Ngay cả Thanh Đồng Quân trước màn hình cũng cảm thấy lạnh sống lưng. Anh ấy không bao giờ quên, người trước mắt vốn dĩ vô hại với con người lại là AC đến classy đấu sĩ cấp cao nhất. Phần lớn thời gian, Cố Khanh hoàn toàn không có tính gây hại. Hiện giờ là giờ tan ca, Cố Khanh trở về làng. Trên đường đi, Thanh Đồng Quân được chứng kiến phần lớn những người đóng vai thôn trưởng trong quan sát. Thật sự đây là một thế giới kiểu Truman Show. Cậu đã thấy hiện thân của Cố Khanh, cũng hiểu được mức độ đáng sợ của thôn trưởng. Anh ấy xứng đáng được quan sát kỹ lưỡng đến vậy. Cảm ơn bạn đã ghé thăm kênh. Đừng quên nhấn subscribe để không bỏ lỡ bất kỳ khoảnh khắc nào bạn nhé. Tôi là một người bình thường, được cái hơi nhẹ. Còn hắn là thôn trưởng hệ thăng cấp AC. Mỗi ngày ta làm tôi đều chui vào khoang game để chơi. Còn hắn mỗi lần trở về đều nằm vào quan tài. Còn hắn ăn gì chứ? Người trong thành phố này ai cũng là nhân tài. Tôi đều rất thích. Toàn bộ nhân trong khu thí nghiệm này đều tồn tại để quan sát thôn trưởng. Thôn trưởng đối với sự vật có nhận thức độc đáo, đang ở trong trạng thái tự mình bối rối. Vạch trần sự thật có thể kích thích thôn trưởng, gây ra hậu quả thảm họa đáng sợ. Nhìn thử giám sát thực thi đi. Thôn trưởng chắc đã về nhà rồi. Dưới camera giám sát, tấm bia mộ trong tay hắn trông rất mơ hồ. Trước nay những thứ thuộc về dân thôn, camera đều không thể ghi rõ chi tiết. Dạ Mục cau mày, nếu hắn còn ở bệnh viện thì có lẽ còn có thể nhìn rõ hơn để làm rõ rốt cuộc đó là thứ gì. Giờ hắn đã được thông báo rời đi rồi, không thích hợp quay lại thu thập thông tin nữa. Giờ phải tiến hành đào tạo người đồng hành mới. Chiếc quan tài đó chắc trong mắt hắn là khoang game. Đúng vậy, thực tế rất có thể đó là thiết bị truyền tống đặc hữu của thôn trưởng. Vậy làm sao truyền tống tôi qua đó? Tiến vào nguyên vũ trụ của thôn trưởng. Thứ này thì sắp nghiên cứu xong rồi. Lần này dẫn cậu đến cũng để tiến hành vòng kiểm nghiệm đầu tiên cho sản phẩm này. Hóa ra tôi vẫn là vật thí nghiệm mà. Đó là sản phẩm do tiến sĩ tư của Viện Nghiên cứu Kỹ thuật phát minh. Trình độ nghiên cứu kỹ thuật của ông ấy là cao nhất của Lung Linh Hội. Cậu nên tin ông ấy. Tin tôi, đến xem thử đi. Chẳng phải kết quả đánh giá sản phẩm đợt đầu đã xong rồi sao? Thành quả thế nào? Đây chính là thiết bị truyền tống tôi phát minh. Hình dáng được mô phỏng theo khoang game trước thời đại sương mù. Chúng tôi đã hoàn thành vòng kiểm tra thứ nhất, đã giải mã được tọa độ truyền tống của thôn trưởng và cũng thôn trưởng. Tiến hành điều chỉnh kỹ thuật tương ứng. Thiết bị truyền tống này đã dung hợp mẫu máu của thôn trưởng mà các người cung cấp trước đó. Mẫu máu, trong máu thôn trưởng chứa linh năng cực mạnh, sóng dao động hạt. Chúng tôi đã tiến hành ràng buộc kỹ thuật với nguồn năng lượng này. Nói đơn giản, có thể truyền tống thành công không? Chỉ là thời gian các người cho thực sự quá gấp gáp. Vẫn chưa tiến hành thử nghiệm truyền tống sinh thể, mới chỉ thành công với thử nghiệm truyền tống vật phẩm. Gì cơ? Chỉ còn 1 ngày. Có thể đảm bảo thành của thử nghiệm không? Không còn cơ hội nữa. Thiết bị truyền tống đã được liên kết với thôn trưởng. Chỉ khi thôn trưởng lần tới truyền tống vào Sambi, thử nghiệm truyền tống sinh thể mới có thể tiến hành. Mà lần tới thôn trưởng lại đi xem mắt. Bắt buộc phải đưa đối tượng xem mắt theo. Nhưng tôi đảm bảo tỷ lệ thành công cao đến hơn 90%. Không còn thời gian, hơn nữa tiến sĩ cũng đã nói rồi. Ý kiến của cậu thế nào? Thanh Đồng Quân cúi đầu xuống. Đây là cơ hội mà tổng bộ dành cho cậu ấy. Không dễ dàng gì. Cậu ấy luôn muốn thể hiện bản thân, chứng minh với gia tộc rằng mình không hề tệ như họ nói. Cứ trực tiếp kích hoạt kế hoạch tiếp xúc xem mắt đi. Tôi tin vào thành của nghiên cứu của tiến sĩ. Được rồi, về nghỉ ngơi chút đi. Thiết bị truyền tống sẽ khởi động đúng lúc thôn trưởng tiến vào Sambi ngày mai. Mã khu vực đã được viết xong, giống y như cái dạ mạt đã đưa cho thôn trưởng. Cố Khanh không phải người nghiện game. Một tuần trùng đúng chu kỳ đăng nhập của hắn, rất quy luật, cứ mỗi tuần hắn sẽ đăng nhập liên vũ trụ một lần. Đây là quy luật rất dễ quan sát. Hôm nay đúng ngày Cố Khanh chuẩn bị đi xem mắt. Ngày mà chú ở văn phòng khu phố chọn trùng hợp ghê, cũng khá đáng tin. Đối phương là người thế nào nhỉ? Liệu hắn có thích mình không? Cố Khanh làm theo trình tự nằm vào khoang game. Thiết bị kết nối thành công. Ngài Cố Khanh, chào mừng đăng nhập nguyên vũ trụ. Xin hãy chọn khu vực ngài muốn đến. Xin hãy nhập mã khu vực mà bạn muốn đến. Mã khu vực đích. Cố Khanh không xem mảnh giấy mã mà Dạ Mục đưa. Bởi vì trước đó, chú ở văn phòng khu phố cũng cho hắn một tờ mảnh giấy mã. Hắn đã ghi nhớ cái sau vào đầu rồi. Hai cái chắc là giống nhau. 0009004001 đến quan tài của tôi hơi rung. Chống rung bắt đầu. Được rồi, chuẩn bị lên đường thôi. Thanh Đồng Quân, xuất phát đi. Xin chú ý dùng từ. Qua đây, truyền tống sắp bắt đầu rồi. Tiến sĩ Si đã điều chỉnh vị trí khoang truyền tống đến trạng thái tối ưu và đã khởi động thiết bị. Dòng điện quang công nghệ cao lóe sáng. Thanh Đồng Quân sau đó nằm thẳng lên thiết bị. Nhận được cái gật đầu ra hiệu quả Thanh Đồng Quân. Tiến sĩ Si nhập mã truyền tống 0009004002. Chữ số cuối cùng ấy không giống mã khu vực trong đầu Cố Khanh. Cách đến nhấn công tắc. Khoang bật nhảy lên theo năng lượng kích hoạt. Di chuyển điên cuồng với tốc độ nhanh nhưng ổn định. Chắc là truyền tống thành công rồi nhỉ? Chắc vậy.
Tôi là một người bình thường hơi nghèo, còn hắn là thôn trưởng hệ thăng cấp VC. Mỗi ngày ta làm tôi đều chui vào khoang game để chơi, còn hắn mỗi lần về thôn đều nằm vào quan tài. Quản hắn ăn gì chứ? Người trong thành phố này ai cũng là nhân tài. Tôi đều rất thích. Toàn bộ nhân của khu 11 đều tồn tại để quan sát thôn trưởng. Thôn trưởng đối với sự vật có nhận thức độc đáo, luôn trong trạng thái tự mình bối rối. Vạch trần sự thật có thể kích thích thôn trưởng, gây ra hậu quả thảm họa đáng sợ. Hôm nay là ngày hắn gặp mặt đối tượng xem mắt được phân phối. Đây chính là nơi gặp mặt sao? Cô gái đó ở đâu nhỉ? Tìm ai hỏi thử xem, rõ ràng đã hẹn rồi mà. Đây là Sambi. Truyền tống thành công rồi, nhưng nơi này hình như chưa hoàn toàn sụp đổ. Vẫn còn dấu vết hoạt động của người sống sót ở đây. Nhưng thôn trưởng đang ở đâu chứ? Phải nhanh chóng tìm được thôn trưởng, không thì tôi sẽ phải tự nghĩ cách quay lại. Rốt cuộc là chỗ nào đã xảy ra vấn đề? Tọa độ truyền tống bị sa, quán bar dưới tầng tòa nhà Càn Bích. Một đội thám hiểm 3 người đang chuẩn bị cho buổi live stream thám hiểm Sambi. Nghe nói ở đây xuất hiện dị thể mức thấp. Để thỏa mãn tính tò mò của mọi người, Hủy Dư thám hiểm sẽ trực tiếp đến hiện trường. Các bạn trong live stream, hãy cùng tìm kiếm cơ thể biến dị ẩn trong thành phố số 3. Sau 2 ngày chuẩn bị, chúng tôi đã sửa xong quán bar này. Nơi này sẽ là điểm dừng chân đầu tiên của chúng tôi. Chào các bạn, xin hỏi ở đây có một cô gái đến xem mắt không? Anh trai ơi, quán bar này là của bọn tôi, bên trong đang live stream, ở đây không có ai đến xem mắt với anh đâu. Xin anh đừng làm loạn nhịp live stream của chúng tôi. Live stream game à, thì ra là live stream nguyên vũ trụ. Không phải cô ấy đến xem mắt sao? Tôi nói lại lần nữa, ở đây chẳng có xem mắt nào cả, không có thì thôi chứ. Hung dữ vậy làm gì? Người đàn ông nhìn không rõ, ngu ngơ nhưng ăn mặc sạch sẽ, không giống dân nhặt rác hay dân thám hiểm, mà tay đối phương luôn sờ vào thứ gì đó trong ngực áo. Áo hơi phồng lên, hình như là vật gì rất quan trọng. Trong ngực anh là cái gì vậy? Không có gì, chỉ là vài đồ cá nhân thôi. Cố Khanh đặt tay bảo vệ trước ngực, đây là quà chuẩn bị cho cô gái đó, rất quan trọng đấy. Anh chờ ở đây một chút, tôi đi hỏi đồng đội xem có ai từng thấy người anh muốn gặp không. Được thôi, được các anh giúp thật sự tốt quá. Người đàn ông quay lưng, lộ ra nụ cười tham lam. Dạng bàn đến tư liệu chưa bị ô nhiễm hoàn toàn như thế này. Nhân viên chính thức của hội Linh Lung thành thị sẽ không phái người đến kiểm tra đâu. Dù sao những nơi như thế này quá nhiều. Bất cứ nơi nào ngoài khu trú ẩn đều là thiên đường tội phạm. Nữ Sito Jimmer ra hiệu cho anh quay phim. Tắt máy quay đi. Người đó là ai vậy? Đừng nói cũng nghe tin có dị thể cấp thấp. Rồi tới cướp khách của chúng ta nhé. Chỉ là một thằng ngốc không cần mạng, nhìn cũng khá có tiền, ăn mặc rất chỉnh tề. Thấy thứ trong ngực hắn còn căng thẳng hơn cả chúng ta. Rất có khả năng là đồ cấm kỵ hiếm mà hắn lấy được từ Sambi. Loại rất giá trị, hơn nữa hắn chỉ có một mình. Mục đích chúng ta đến đây là gì? Kiếm tiền chứ còn gì. 3 người bọn mình, cướp của hắn thì khỏi phải mạo hiểm live stream thám hiểm nữa. Nếu không biết thì tôi tự đi tìm vậy. Không cần làm phiền mọi người đâu, ha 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 ha. Muốn đi hả em trai? Giao thứ trong ngực ra rồi hãy đi nhé. Các người định làm gì? Cướp thôi chứ làm gì, em trai. Tôi gặp cướp trong game rồi. Thú vị thật, lần trước gặp chuyện này. Cũng là lần trước luôn. Các người nghĩ kỹ đi, thật sự muốn làm thế sao? Tôi chỉ hỏi một câu thôi mà. Đừng để nó làm dối trí, nó chỉ có một mình thôi. Giết hắn là xong. Trong game giết người chắc không tính phạm quy tắc nhỉ. Hơn nữa bọn họ là kẻ xấu. Quái vật khu công cộng có vài con rất hung. Ở khu công cộng anh ta ít gặp quái lắm. Vì so với khu vực trong game, chỗ này an toàn hơn nhiều. Rất hiếm có quái xuất hiện trong khu công cộng. Cướp bóc là sai. Dù là trong game cũng phải chịu báo ứng. Lưu Dần ăn xong bữa tối, liền đồng loạt quay sang người cha ở giữa. Khi chúng vừa tấn công con người, lại cảm nhận được hơi thở đồng loại. Tòa nhà cao nhất thành phố số 3 đến tòa Càn Bích. Trước lồng giam trên sân thượng, người của Lung Linh hội và gã đàn ông thuộc công hội đồng xây của người Nhật Nam đang nhìn cảnh mãng xà hấp thu dinh dưỡng. Gã đàn ông mặc vest đắc ý nhìn xuống phía dưới. Ngoài quán bar ra, những kẻ mang đủ loại mục đích ẩn nấp khắp các góc của thành phố số 3. Những đội thám hiểm đó cũng vậy, đều bị tập kích bởi đám dị thể, trở thành dinh dưỡng trong miệng bọn chúng. Chất lượng nguồn thức ăn cũng không tệ nhỉ. Trong Sambi bị sương mù ô nhiễm như thế này đến. Không ngờ công hội đồng xây của các người lại có tác dụng tốt đến vậy. Chỉ cần công hội đồng xây tung tin rằng tại Sambi bán ô nhiễm rất hiếm dị thể xuất hiện, mà chỉ có mức độ thấp và hầu như không nguy hiểm, thì những kẻ mưu sinh tận thế không được Lung Linh hội che chở sẽ liều mình kéo đến đây, dùng mạng sống để thỏa mãn sự tò mò của đám quý nhân sống trong các khu trú ẩn, chỉ để đổi lấy chút vật tư sống sót ít ỏi. Thật đúng là quá thấp hèn và đáng thương. Đây chính là chúng sinh dưới sự thống trị của Lung Linh hội. Miệng thì nói bình đẳng, nhưng với danh tiếng bên ngoài của công hội đồng xây chúng ta đến, hiếm có kẻ lang thang nào không động lòng. Nguồn dinh dưỡng kiểu này khá ổn định. Ban đầu khi các người tìm đến chúng tôi đến, tôi còn chẳng tin các người thật sự bắt được mãng xà. Cho đến khi nhìn thấy cái lồng giam này,
Tôi mới tin các người. Chắc các người định dùng nó để sinh sản hậu duệ. Khả năng của mãng xà là sinh sôi vô hạn mà. Mạng lưới thông tin của công hội Thủy Hoàng còn mạnh hơn chúng tôi tưởng. Đến cả năng lực của mãng xà cũng tra ra được. Chỉ cần có đủ dinh dưỡng, Lung Linh hội có thể bồi dưỡng lại một đội quân. Nghĩ hùng mạnh. Chỉ là, người biết hơi nhiều rồi đấy. Dưới tòa Càn Bích, quán bar phía dưới đến. Mãng xà đột nhiên nổi loạn. Hai người lập tức dừng cuộc trò chuyện. Ninh Mông quan sát xuống phía dưới. Chi chít mãng xà tạo thành một vòng tròn. Chính giữa là một thiếu nữ xinh đẹp, tuấn tú. Lúc mãng xà bắt mồi khi nãy, họ lại không nhận ra. Ngoài ba người làm live search thám hiểm kia đến, còn có người khác ở đó. Có người có thể che giấu cảm giác của cả hai bọn họ sao? Đó là thôn trưởng của thôn cờ đỏ cạnh tranh. Giao dịch của chúng ta có mức bảo mật cao nhất. Thôn trưởng sao có thể biết được tọa độ lần này? Còn lần trước, khu rừng thép nuôi trái cây cũng bị thôn trưởng phá hủy. Hơn nữa, trước đó Lung Linh hội còn phối hợp với thôn trưởng tiêu diệt nhiều chủ quý ngư. Lần này thôn trưởng lại tình cờ xuất hiện ở đây, có lẽ giao dịch phải tạm dừng rồi. Đừng căng thẳng. Theo hiểu biết của ta về Lung Linh hội, thôn trưởng hiện vẫn trong trạng thái bị che mắt. Ngay cả bản thân hắn cũng không rõ tình trạng của mình. Ta từng lấy được từ họ một cuốn cẩm nang ứng xử với thôn trưởng. Chỉ cần không phạm những điều trong đó, không làm sụp đổ nhận thức của hắn, thì không sao cả. Ta biết điều đó. Thôn trưởng cũng là mục tiêu quan trọng được Lung Linh hội chúng ta chú ý. Một tồn tại mạnh đến mức này, nhưng lập trường vẫn chưa được xác định thực sự. Là bạn hay thù đều khó đoán. Người sống sót ở thành phố số 3 bị đời đời mãng xà nuốt chửng trở thành dinh dưỡng. Rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì? Theo lý mà nói đến Sambi chưa hoàn toàn sa đọa, sẽ không nguy hiểm đến vậy. Trạng quan chắc gọi Thanh Đồng Quân. Nghe được thì trả lời. Nghe được thì trả lời. Thanh Đồng Quân nghe rõ. Tín hiệu trước đó luôn bị gián đoạn đến. Tôi không biết mình đã bị dịch chuyển đến đâu. Cũng không thấy bóng dáng thôn trưởng. Có phải buồng dịch chuyển thất bại rồi không? Tôi là Yểm Mặc. Theo thông tin định vị từ linh năng của thôn trưởng đến, hai người các cậu đại khái ở cùng một khu vực. Dịch chuyển hẳn là đã thành công. Chỉ là xuất hiện một chút sai lệch nhỏ. Kỹ thuật viên dựa vào hình ảnh góc nhìn thứ nhất của cậu đến, cùng dữ liệu của các tòa nhà, để phân tích ra rằng chỗ cậu đang đứng thuộc thành phố số 3 bên ngoài khu trú ẩn. Hẳn là nơi này đã xảy ra biến cố. Tôi có thể cảm nhận được ông nhiễm ở đây đang mạnh lên. Đừng quên mục tiêu lần này. Thôn trưởng chắc chắn đang ở gần cậu, đến hãy tìm ông ấy. Quan trọng nhất là phải sống sót trước. Thiết bị dịch chuyển của cậu được liên kết đến với thôn trưởng. Chỉ khi ông ấy rời khỏi Sambi đến, cậu mới được truyền về lại. Thôn trưởng đến rốt cuộc người đã đi đâu? Dù thế nào cũng phải nhớ, trở về nhà đó, dựa vào kinh nghiệm tác chiến tuyến đầu phong phú đến Thanh Đồng Quân để tránh đám mãng xà ẩn giữa các tòa nhà cao tầng đến tìm kiếm bóng dáng thôn trưởng, nhưng vẫn không có manh mối. Thành phố số 3 quá rộng lớn, tiếp tục thế này hoàn toàn vô ích. Quả nhiên đến anh ta ngẩng đầu nhìn lên nơi cao nhất. Đó là hướng tòa nhà Nhất Kinh. Tầm nhìn ở đó tốt nhất, là vị trí quan sát hoàn hảo. Không nghĩ thêm đến, anh liền tiến về tòa Nhất Kinh. Sao mãng xà dưới chân vẫn chưa tấn công? Nếu không có ý thức của mẫu thể mãng xà chỉ huy đến, con cái của chúng chỉ là những cơ thể máy móc bản năng đến, lang thang trong Sambi đến, không hề có lý trí, như một đám cát rời rạc. Theo lý mà nói đến, thôn trưởng cũng là mục tiêu ăn thịt của chúng. Tình trạng chần chừ không dám tấn công này đến, có thể có hai nguyên nhân. Một đến mẫu thể không muốn làm thôn trưởng bị thương đến, nên đã áp chế bản năng của đàn con. Hai đến cũng có thể chính bản thân thôn trưởng đến là một dạng áp chế tự nhiên đối với mãng xà. Mãng xà bản năng mà sợ hãi thôn trưởng, một nỗi sợ bản năng đối với ông ấy. Huyết mạch của mẫu thể mãng xà vốn vô cùng cao quý đến. Nếu vậy thì thôn trưởng rốt cuộc là tồn tại dạng gì? Tôi vẫn nghiêng về khả năng thứ nhất. Mãng xà, ngươi tưởng chỉ bằng ý thức đến có thể kiềm chế bản năng máu lạnh của con cái sao? Rồi để chúng thả thôn trưởng lên, sau đó cứu ngươi sao? Ha ha ha. Thật ngây thơ, đối với nó, nơi này chỉ là một trò chơi mà thôi. Lúc này, phía đông tòa nhà Cản Địa, cũng là phía dưới sân thượng, không chú ý hay nhìn kỹ, những con mãng xà xung quanh nó đến. Có định ăn tôi à? Mã khu vực là chính thức. Cô gái kia nếu không ở quán bar, thì chắc là trên lầu. Hình như ngay ở đó, sân thượng đúng là nơi lãng mạn. Nhưng muốn vào phải giải quyết lũ quái vật trước mắt. Chúng chắn đường tôi rồi. Lần này là khả năng gì nhỉ? Si-Quân 07 xá U đến chủ nhân thời gian. Đã hòa hợp, người đã đạt được quyền năng của Si-Quân 07 xá U đến chủ nhân thời gian. Một chiếc lá mùa thu, một trong những năng lực của chủ nhân thời gian. Nhìn đâu cũng có thể tước đi khả năng thời gian. Lần này đến, không có hóa thân lố bịch xuất hiện trên Cố Khanh. Ngoại hình cũng không thay đổi, rất hợp với ý muốn của Cố Khanh. Một chiếc lá mùa thu à? Không biết các người có bao nhiêu tuổi thọ và thời gian mà dám chắn trước mặt ta.
Một chiếc lá mùa thu. Cậu ta dường như đã lên tòa nhất kinh, làm sao bây giờ? Cái lồng pha lê này là dụng cụ giam giữ đặc biệt mà cấp cao Lung Linh hội chế tạo riêng cho mãng xà. Tôi không có quyền di chuyển hay chuyển lồng này. Nếu tôi rời đi đến, lỡ mãng xà bị đánh cắp đến, thì trên đời này tôi sẽ không còn nơi dung thân. Tôi không muốn chết ở đây. Nếu thôn trưởng lên mà không nói gì ép tôi đến, thì chết cũng quá oan. Thế làm thế này thôi. Hay tôi xuống dưới dẫn thôn trưởng đi. Trước đây vẫn tỏ vẻ không dám đối mặt thôn trưởng. Bây giờ sao vậy? Sau khi thấy năng lực của thôn trưởng, lại không còn sợ hãi nữa. Sau khi nhìn thấy năng lực của thôn trưởng, ngược lại không còn sợ hãi. Nhưng nếu ai đó làm bìa đỡ đạn, tôi rất vui lòng. Thật ra đối mặt thôn trưởng cũng chưa chắc đã bị đe dọa. Người chắc đã thuộc lòng cuốn sổ hướng dẫn cách ứng xử rồi. Chỉ cần giả vờ như là một người chơi trong vũ trụ gốc, hoàn toàn có thể lừa được thôn trưởng. Đúng vậy, nếu không biết đặc tính của thôn trưởng, tôi tuyệt đối sẽ không liều lĩnh như vậy, để đối mặt với một thực thể đáng sợ thế này. Ai tính toán ai còn chưa chắc nữa. Tôi, một thương nhân thế giới tận thế, đánh cược mạng sống với ngươi. Quá ngây thơ rồi. Quan hệ với Lung Linh hội chỉ là một mối giao dịch thôi. Sinh tử của họ không liên quan đến tôi. Sổ hướng dẫn nói rằng chỉ cần giả vờ mình là người chơi bình thường trong trò chơi, rời đi không nên có vấn đề lớn gì. Thang máy treo sớm đã đến tầng 1 của tòa nhất kinh. Bùm bùm âu. Còn có những người sống sót từ bên ngoài. Ê chêm phiếc. Thật buồn cười, 4 cánh cửa lớn của tòa nhất kinh tất cả đều được chế tạo bằng hợp kim loại hiếm loại Si. Muốn dùng sức mạnh bạo để mở, quả là viển vông. Ở đây còn có những người chơi khác. Biết vậy, lúc gõ cửa mạnh tay hơn chút thì tốt. Ông đúng rồi, tôi chỉ là một người chơi thôi. Không sao, chỉ là một cánh cửa thôi, tôi trả tiền sửa là xong. Cần tiền à? Ngày mai bản đồ sẽ tự động cập nhật trở lại. Ngươi muốn lừa tiền tôi à? Lừa tiền à? Không, tôi hoàn toàn không có ý đó. Đúng rồi, ngày mai cập nhật là xong. Xin hỏi ở đây còn ai khác không? Ví dụ như một cô gái. Có lẽ cùng tuổi với tôi. Ngươi nói là cô gái à? Tôi thật sự thấy một cô gái trong tòa nhà. Xin hỏi cô ấy ở đâu? Đúng trên sân thượng. Nhưng ở trên có một kẻ biến thái nhốt cô ấy. Tôi không dám can thiệp những chuyện đó. Xin Lung Linh hội đừng trách tôi nhận tâm. Nếu để các ngươi sống ra khỏi đây, danh tiếng của tôi và hội xây dựng cùng nhặt nhạnh còn giữ sao? Chỉ cần chôn các ngươi ở đây, không ai biết giao dịch của chúng ta. Còn về mãng xa, đều là vì y chăm sóc không chu đáo. Ngươi nói gì cơ? Y bị kẻ xấu bắt giữ. Một cô gái độc thân đến vũ trụ viên để hẹn hò với tôi. Không ngờ lại xảy ra chuyện như thế này. Kẻ biến thái, dù chỉ là trò chơi, nhưng thân và tâm chắc chắn sẽ chịu tổn thương không thể xóa nhòa. Tôi tuyệt đối sẽ không để chuyện như vậy xảy ra. Loại cặn bã này nhất định phải xé nát thành từng mảnh. Mãng xà, tôi biết ngươi có thể nghe tôi nói. Chúng ta làm một giao dịch được không? Tôi biết ngươi không tin tôi, nhưng ngươi phải biết việc bắt giữ ngươi, nghiên cứu ngươi và nhốt ngươi ở đây không phải là do tôi, mà là do 6 cấp cao khác ra tay. Tôi chưa từng làm gì ngươi. Tôi chỉ là người trung cấp chịu trách nhiệm cho ăn và canh giữ ngươi. Tôi thả ngươi ra, được không? Nhưng tôi có một yêu cầu. Ngươi giúp tôi chặn người phía dưới và giết người đàn ông mặc vest vừa nãy ở trên. Người đàn ông mặc vest này chắc cũng đang tính toán với tôi, dựa vào hội xây dựng cùng nhặt nhạnh, kế chiêm phiêng. Tất cả chỉ lấy danh nghĩa cùng xây dựng để làm những việc lừa đảo vô lương tâm. Trong chiếc lồng pha lê, tiếng mẹ xá hơi yếu vang lên. Đây là dấu hiệu đồng ý của ý. Tự do là điều mà mỗi tù nhân khao khát nhất. Đây cũng là phương thức giao dịch quan trọng nhất của tôi với tư cách một người canh gác. Vậy tôi sẽ mở lồng ra. Chết đi đi. Bọn rác rưởi của hội xây dựng cùng nhặt nhạnh còn muốn lợi dụng tôi. Trên sân thượng yên lặng, chỉ còn lại tiếng nhai thức ăn. Cách răng kêu lách cách, y đã nhận được chỉ dẫn của thần. Giải trừ xiềng xích, chờ chút, phải thực hiện lời hứa với thần.